Hỡi ôi, phía bắc non hồng mây bay lấp lớp, phía nam sông Lam biển cả mênh mông. Cảm thương bậc thánh liệt đã qua đời, trông thấy gió bay mà rơi lệ. Chúng tôi nhỏ giọt nước mắt hồng làm rượu, rót dòng máu nóng làm canh, mong hồn thiêng về hưởng, soi tỏ lòng thành. Và hướng tay Linh chỉ kia đó là Ni hào. Tôi giáo chứ, có买票吗？我越南人。一个。Ở đây người ta để tiếng Việt luôn. Đây là tại thành phố Quảng Châu thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc mọi người nhé. Mắt của Linh thì cũng tinh, cho nên là nhìn từ xa là thấy rồi. Sống chết được như anh, thù giặc thương nước mình. Sống làm quả bom nổ, chết như dòng nước xanh. Và ngay bên cạnh dòng sông Châu Giang bên kia thì cái khu này gọi là khu Tô Giới Sa Diện. Chúng ta sẽ bắt đầu từ cái góc phố này, khu Tô Giới của Pháp tại Quảng Châu. Đây là một địa chỉ đỏ tại Quảng Châu, nơi mà những nhà lãnh đạo của Việt Nam khi đặt chân đến thành phố này thì việc đầu tiên của họ là sẽ đến khu vực này để có thể dâng hương tưởng niệm một người liệt sĩ của Việt Nam đang được an táng tại thành phố Quảng Châu thuộc Quảng Đông Trung Quốc. Và chào tất cả quý vị khán giả đã đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại Linh đang có mặt trên đường Trung Liệt thuộc thành phố Quảng Châu của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc, rất gần với công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương. Và ngày hôm nay thì Linh sẽ dẫn mọi người đến với địa chỉ này, một địa chỉ mà Linh nghĩ rằng là những người Việt Nam của chúng ta khi đến với thành phố Quảng Châu cũng nên đến đó để dâng hương tưởng niệm một người liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc. Mời quý vị khán giả theo chân Linh. Vâng, thưa quý vị, công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương thì ngay bên phải này rồi, và mình thì đang đi bộ một chút thôi là sẽ đến cổng Nghĩa Trang. Lúc nãy thì Linh đã đi một chuyến xe tàu điện ngầm cách đây khoảng 6 km để đến với khu vực công viên này. Đó, thì sang Trung Quốc lần này thì Linh đã học được một vài thứ về cái việc là sử dụng những cái phương tiện di chuyển công cộng. Vậy nên là cũng rất là tiết kiệm. Mình di chuyển một cái quãng đường khoảng 6 km thì chỉ hết có 3 tệ Trung Quốc thôi, tương đương với khoảng 10.000. Và đây chính là cái công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương đây, một cái địa chỉ mà thờ gọi là có 72 ngôi mộ liệt sĩ của Trung Quốc, và trong số đó thì có một ngôi mộ duy nhất là thờ một người Việt Nam, đó là của cụ Phạm Hồng Thái. Bây giờ thì mình sẽ đi vào đây và để xem là có phải mua vé để vào trong không. Còn ở bên kia, ngay bên kia đường thôi, là một trụ sở của một có vẻ là một cơ quan an ninh của Quảng Châu, Quảng Đông Trung Quốc. Để Linh thử xem là Linh sẽ có phải mua vé không hay là làm cái thủ tục gì không. Ni hào. 我要去买票吗？你是来？我越南人。你几个人？一个。就你一个是吧？是。你是来干嘛的？去玩。去玩？你是拍视频用来做什么的？拍视频，录视频。录视频。谢谢。Có vẻ như là không phải mua vé. Người ta hỏi mình là mình từ đâu đến này. Đó, thì là Linh bảo là Linh từ Việt Nam đến và Linh vào đây chụp ảnh, quay video. Thế là họ cũng đồng ý thôi. Đây là một công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương mọi người nhé. Đó. Ui, cái con đường phía trước rất là đẹp luôn. Có những hàng cây tùng, cây bách ấy, hay là cây thông đây, đúng không? Rất là đẹp mắt luôn. Đây, hay là ở bên này đây. Đẹp quá, Linh sẽ đi vào đi đúng ở giữa luôn để cho quý vị khán giả tiện ngắm cảnh. Hàng cây đẹp quá. Hàng cây rất là đẹp mọi người ơi, cả hai bên đường này. Đấy, từ đây đến cái cổng kia là đài tưởng niệm hay sao ấy thì là khoảng 300 m ở xa xa phía trên kia kìa. Đó, rất là đẹp luôn đấy. Bây giờ Linh đang ở đây vào buổi chiều và thời gian hiện tại hình như là khoảng xem nào để Linh xem, 16 giờ 10 phút 16 giờ 10 phút Trung Quốc, tương đương với khoảng là 15 giờ 10 phút Việt Nam buổi chiều. Và ở đây hai hàng cây rất là đẹp, sạch sẽ, trong lành. Cũng có một số những người dân, những cái nhóm người dân họ cũng đã vào đây để có thể là thư giãn, vui chơi ở trong này. Vào đây thì không phải mua vé, nhưng mà khi mình là người ngoại quốc thì mình không biết cho nên là mình hỏi thôi. Chứ còn mình thấy là cũng có những người ta cũng vào một cách rất là tự nhiên đấy. Đó.
Hai hàng cây rất là đẹp. Ở trong cái công viên này thì là thờ 72 liệt sĩ quốc dân đảng của Trung Quốc, và có một ngôi mộ duy nhất của người nước ngoài, đó là của cụ Phạm Hồng Thái. Thì lát nữa khi mà đến mộ cụ Phạm Hồng Thái thì Linh sẽ đọc tiểu sử cho mọi người sau. Còn ở chỗ này thì cho mọi người tham quan ngắm cảnh trước đã. Một khu công viên nghĩa trang, một nơi gọi là du lịch về văn hóa tại Quảng Châu, Quảng Đông, Trung Quốc. Wow, rất là nhiều cây xanh đúng không? Những cái nơi như vậy thì mình nghĩ rằng là cũng sẽ không thu hút nhiều giới trẻ đâu. Vậy nên là những cái gương mặt mọi người lúc nãy nhìn thấy thì hầu hết đa phần đều là những người lớn tuổi rồi. Đẹp lắm. Người ta xây dựng cái khuôn viên của công viên này quá là đẹp luôn. Ngay ở bên này thôi thì cũng có những cái hàng cây rất là đẹp. Rất là đẹp luôn. Đấy, hay là ở bên này. Và công viên này cũng rộng đấy chứ. Công viên này có chiều rộng là 160.000 mét vuông thì phải. Wow. Đó, mình thì còn chưa biết là mộ của cụ Phạm Hồng Thái thì ở cái khu vực nào. Nhưng mà Linh cứ đi loanh quanh trước. Mình sẽ đi thẳng trước. Ở Quảng Châu này thì có hai cái địa điểm về gắn liền với lịch sử của Việt Nam, gọi là lịch sử cận đại Việt Nam ấy. Đó là địa điểm này đó, và một cái địa điểm mà liên quan đến Bác Hồ nữa. Thì Linh sẽ sắp xếp đến đó và quay thêm video cho mọi người xem. Còn hiện tại thì mình đang ở công viên nghĩa trang Hoàng Hoa Cương. Wow, cái chỗ này nó dốc dốc lên một chút cho nên là đi bộ cũng hơi bị mỏi. Mọi người sẽ đặt những cái vòng hoa tưởng niệm ở ngay khu vực chính giữa đây này. Đó. Còn khu gọi là khu mai táng, khu an táng thì lại của cụ Phạm Hồng Thái thì lại là chắc là nó cũng quanh đây thôi. Nhưng mà để Linh lên đây trước nữa. Đấy. Mình đang nghiên cứu là mình sẽ đi theo hướng nào á. Ở đây thì đều có những cái, có lẽ là tên của 72 vị liệt sĩ đã hy sinh. Tuy nhiên là thực sự là mình không thể nào mà đọc được, toàn chữ Trung thôi. Bây giờ thì Linh sẽ đi nhé. Linh cứ đi theo kiểu tùy duyên trước đã. Còn lát nữa không biết thì mình sẽ hỏi. Bởi vì là mộ của cụ Phạm Hồng Thái thì cũng rất là nổi tiếng tại Quảng Châu này. Và đặc biệt là với những người ở đây thì chắc chắn là mình nghĩ rằng mọi người đều biết thôi. Nhưng mà mình dù sao thì cũng chưa thăm cái khuôn viên này, cho nên là mình cứ đi loanh quanh trước đã. Vừa đi vừa tìm cũng như là để quý vị khán giả cùng xem. Ở giữa lòng thành phố thôi mà có một cái công viên người ta xây rộng như vậy mọi người ạ. Đó. Ôi, không ngờ luôn, đây này, còn chưa cần hỏi luôn. Thì đây, có cả tiếng Việt luôn rồi đây. Khu mộ liệt sĩ cách mạng này, mộ của cụ Phạm Hồng Thái này. Đó. Ở đây người ta để tiếng Việt luôn. Đây là tại thành phố Quảng Châu thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc mọi người nhé. Nơi này thì cách Việt Nam của chúng ta là cũng khá là xa đấy. Phải tầm xem nào, cũng khoảng gần 1.000 cây đấy mọi người ơi. 1.000 km lại gần 1.000 km. Và trời ơi, đây, thực sự là mình còn chưa cần đi nhiều mà mình đã thấy luôn rồi. Từ xa xa là mình đã thấy hình ảnh của mộ cụ Phạm Hồng Thái rồi. Có một cái lẵng hoa màu vàng ở đó. Thì lúc nãy khi mà Linh đi đến đây ấy, thì thực tế là Linh đã tìm một cái nơi có thể mà mình mua hoa. Tuy nhiên là Linh không tìm được. Đó, tuy nhiên là Linh không tìm được. Thật sự là như vậy. Bởi vì là ở cái nơi xuống tàu điện ngầm ấy thì nó đã ngay gần đây rồi. Và xung quanh đây thì hầu như là những cái cơ quan của Trung Quốc ấy, những cái cơ quan, những cái nhà của chính phủ, chính quyền Trung Quốc quanh đây rất là nhiều. Đi một chút nữa thôi là đến mộ cụ Phạm Hồng Thái rồi. Từ xa là mình đã đọc được chữ rồi mọi người ạ. Mắt của Linh thì cũng tinh, cho nên là nhìn từ xa là thấy rồi. Trời ơi, ở đây
Giữa mộ cụ là một cái khuôn viên rất là đẹp luôn. Thì lát nữa mình sẽ đi thử ở những cái khu vực xung quanh đây nữa để quay thêm cho mọi người xem là khuôn viên của những cái ngôi mộ khác thì có được như vậy không. Ở hai bên thì trồng rất là nhiều cây xanh, cây cối. Wow. Đó. Cũng có một người này, không biết là người Việt hay người Trung nữa. Đây thì hôm nay con từ Việt Nam đến đây thì con là thế hệ con cháu là những người đi sau thì hôm nay đến đây để tỏ lòng thành kính đến cụ, cảm ơn cụ vì những sự hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc của đất nước. Chúng con là những người thuộc thế hệ đi sau thì cũng xin cố gắng hết sức mình sống đúng, là một công dân tốt và có nhiều giá trị cho xã hội. Một lần nữa thì con cũng xin gửi lòng thành kính, lòng biết ơn sâu sắc đến cụ. Sau đây thì con xin phép để con có thể quay quang cảnh xung quanh này để nhiều người Việt Nam biết đến hơn về câu chuyện của cụ. Đó thì Linh cũng vừa xin phép để có thể là quay video xung quanh cái khu vực mộ cụ Phạm Hồng Thái và chia sẻ gửi đến quý vị khán giả, cũng như là để nhiều người biết đến hơn là tại Trung Quốc có một nơi thờ một vị liệt sĩ của Việt Nam. Đấy thì bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ tiếp tục vào câu chuyện ở trong video này. Ở đây thì có một cái chú thích ghi cả tiếng Trung và cả tiếng Việt này. Thì Linh sẽ xin phép đọc cho quý vị khán giả cùng nghe. Đồng chí Phạm Hồng Thái sinh 1895 và mất năm 1924, hay còn gọi là Phạm Thành Tích, quê ở tỉnh Nghệ An, Việt Nam. Thời niên thiếu, ông gia nhập vào tổ chức Việt Nam Quang Phục Hội và tích cực tham gia vào các phong trào yêu nước, giải phóng dân tộc. Vào năm 1924 tại Quảng Châu, đồng chí Phạm Hồng Thái đặt bom ám sát toàn quyền Đông Dương Martio Merlin. Tuy nhiên, vụ mưu sát không thành, cho nên đã tự gieo mình xuống dòng sông Châu Giang, hy sinh oanh liệt. Đó, đây là một lời chú thích ngắn gọn đến cụ Phạm Hồng Thái. Và lát nữa thôi, khi mà ra bên kia, ra ngoài kia thì Linh sẽ quay và sẽ nói chi tiết hơn về câu chuyện này cho quý vị khán giả cùng nghe. Ở đây thì Linh có thấy là có một cái lẵng hoa của lớp bồi dưỡng cán bộ thành phố Hà Nội năm 2025 kính viếng, thì có nghĩa là cũng mới thời gian gần đây thôi. Đó thì cụ sinh vào 14 tháng 5 1895 và hy sinh ngày 19 tháng 6 1924. Khuôn viên của ngôi mộ thì được đặt rất là trang trọng ở trong công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương. Con xin gửi lòng thành kính, lòng biết ơn đến cụ, và sau đây thì con xin phép là con đi ra ngoài. Đây thì mình cũng xin phép là mình sẽ đi ra ngoài và sẽ quay thêm cái quang cảnh xung quanh đây cho mọi người xem. Tiểu sử đồng chí Phạm Hồng Thái. Phạm Hồng Thái tên thuở nhỏ là Phạm Thành Tích. Cái tên do chính ông cụ thân sinh là Huấn đạo Phạm Thành Mỹ đặt cho, với mong muốn con mình mai này lớn lên luôn có chí hướng phấn đấu. Phạm Thành Tích sinh ngày 20 tháng 4 năm Ất Mùi, tức ngày 14 tháng 5 năm 1895, trong một gia đình nhà nho nghèo tại làng Xuân Nha, nay là xã Hưng Nhân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An. Sinh ra đúng vào năm ngọn lửa Cần Vương của cụ Phan Đình Phùng rực cháy trên quê hương Nghệ Tĩnh, vừa bị thực dân Pháp dập tắt. Lớn lên trong cảnh bần hàn cơ cực của vùng quê nghèo khó, chứng kiến sự khổ nhục nước mất nhà tan, cậu bé Tích trở nên lầm lì, ít nói và từ rất sớm đã nung nấu ý định tìm cách để ly hương. Năm 15 tuổi, cậu Nho Tích khăn gói âm thầm rời làng quê, lặn lội tìm đường ra tận Thất Khê, Cao Bằng để được gặp người cha của mình đang dạy học tại đây. Trong thời gian ở Thất Khê, dưới sự kèm cặp của cụ Phạm Thành Mỹ, cậu Nho Tích đã khá thông thạo chữ Hán và biết được cả tiếng Pháp. Nhận thấy tinh thần ham học và năng khiếu đèn sách của con trai, cụ Phạm Thành Mỹ đã gửi cậu Nho Tích vào học ở trường Pháp Việt.
Tuy nhiên, chỉ được một thời gian ngắn, cậu Nho Tích đã quyết định bỏ học vì nhận ra rằng người Pháp chuyên lấy giáo dục nô lệ để nhồi sọ người Việt. Cậu thẳng thừng tuyên bố với các bạn: ta không muốn sống còn thì thôi, chứ muốn sống còn thì phải cải tạo cơ quan giáo dục đó. Nói là làm, cậu đành chịu bất hiếu với cha, rời Thất Khê quay trở về quê nhà. Tại đây, cậu Nho Tích tiếp tục làm lụng cần cù, chờ thời cơ thực hiện chí hướng của mình. Cậu Nho Tích lầm lì ít nói ngày nào đã trở thành một thanh niên rắn rỏi, cứng cáp và xông xáo, tràn đầy nghị lực. Thông qua người em rể, chàng thanh niên họ Phạm mang tên mới là Thành Khôi đã xuống Vinh xin vào làm công nhân ở nhà máy xe lửa Tràng Thi, rồi sau đó chuyển qua làm công nhân ở nhà máy đèn Bến Thủy. Tuy nhiên, do vận động và tổ chức cho công nhân bãi công biểu tình nên Thành Khôi bị đuổi việc. Lần thứ hai, anh lại phải rời xa quê hương Lam Hồng, phiêu dạt đến tận Bắc Cạn làm thợ nguội cho một mỏ kẽm. Tại đây, do hay vận động anh em công nhân bãi công biểu tình nên anh lại bị đuổi việc. Lần này, anh quyết định tìm đường xuống Hải Phòng, một trong những trung tâm nóng của phong trào công nhân. Trong thời gian làm công nhân ở nhà máy xi măng Hải Phòng, lần đầu tiên trong đời, chàng thanh niên họ Phạm đã có dịp nhìn thấy tên trùm thực dân khét tiếng, toàn quyền Đông Dương Matthew McLean khi y xuống đây trực tiếp giải quyết vụ bãi công lớn của công nhân. Năm 1923, Thành Khôi được Tâm Tâm Xã, một tổ chức yêu nước thành lập ở nước ngoài, quy tụ một số thanh niên Việt Nam xuất dương trước đó, biết tới và tìm cách bắt liên lạc. Nhận thấy cơ hội lớn đã tới, Phạm Thành Khôi trở về quê, từ biệt người vợ trẻ và cậu con trai, lúc đó mới 3 tháng tuổi, rồi quyết định ra đi thực hiện chí hướng hoài bão của mình. Với anh, cái chết hoặc là nặng như núi Thái Sơn, hoặc là nhẹ hơn lông hồng, chỉ đơn giản vậy thôi, và đó cũng là cái tên mới Hồng Thái của chàng thanh niên họ Phạm kể từ lúc xuất dương ra đi tìm đường cứu nước. Một đêm tối trời năm 1924, Hồng Thái cùng với hai người bạn thân là Lê Hồng Phong và Lê Thiết Hùng bí mật hẹn nhau tìm đường sang Thái Lan, rồi sau đó được Vương Thúc Oánh dẫn đường. Họ đã tới được Quảng Châu, Trung Quốc. Tại Quảng Châu lúc này vốn đã có một số thanh niên Việt Nam yêu nước sang trước đó, nay lại có thêm một số đồng chí cùng chí hướng. Họ tập hợp quây quần trong mái nhà Tâm Tâm Xã bàn luận thời cuộc. Chủ trương của Tâm Tâm Xã lúc này là gây một tiếng nổ để thức tỉnh quốc dân đồng bào trong nước và gây chấn động Nam Châu, làm cho thế giới biết đến Việt Nam và chú ý đến những gì đang diễn ra tại đây. Đang lúc bàn định thực hiện chủ trương đó thì nhận được thông tin toàn quyền Đông Dương McLean sang Nhật Bản, hương cảng công cán, trên đường về sẽ ghé thăm tô giới xa diện của Pháp ở Quảng Châu. Thời cơ lớn xuất hiện, đồng thời để gây tiếng vang, Tâm Tâm Xã đã quyết định ra tay trừ khử tên thực dân đầu sỏ khét tiếng này. Không ai khác chính là Phạm Hồng Thái, người đã từng giáp mặt với McLean tại Hải Phòng hơn một năm trước, đã xung phong thực thi nhiệm vụ quan trọng này. Mặc dù Phạm Hồng Thái không lạ gì McLean, song để tiêu diệt được tên thực dân đầu sỏ không dễ một chút nào, thậm chí có phần mạo hiểm và phải hy sinh cả tính mạng. Vốn là một tên cáo già và ma mãnh, hành trình di chuyển của McLean luôn thay đổi cùng với một mạng lưới mật vụ dày đặc, giăng ra khắp mọi nơi, làm cho những người không thân cận tiếp cận y là vô cùng khó khăn. Không ít lần kế hoạch ra tay của Phạm Hồng Thái suýt bị bại lộ. Không nản chí và quyết không bỏ cuộc, Phạm Hồng Thái kiên trì chờ đợi tìm cơ hội. Ngày 19 tháng 6 năm 1924, biết được thông tin chắc chắn Merlin sẽ đến dự chiêu đãi của nhà đương cục Pháp tại khách sạn Victoria, trong vai một ký giả Phạm Hồng Thái đến dự. Mặc dù không phải là khách mời chính thức, nhưng anh khôn khéo lọt qua được các con mắt săm soi của mạng lưới mật thám và sự khám xét gắt gao của đám quân cảnh để tiếp cận gần bên cửa sổ của khách sạn. Đúng 19 giờ 30 phút, ngày 19 tháng 6 năm 1924, buổi tiệc bắt đầu. Khi chủ và khách đang hồ hởi nâng ly thì một quả tạc đạn bay vút qua ô cửa sổ, rơi đúng một bàn tiệc kê sát gần đó. Một tiếng nổ chát chúa vang lên, bát đũa cốc chén vỡ loảng xoảng, vương vãi khắp nơi, nhiều bóng người đổ gục bên bàn tiệc. Tiếng la hét, hô hoán cấp cứu hoảng hốt, toàn quyền Merlin thoát chết trong gang tấc nhưng cũng dính mảnh tạc đạn bị thương nhẹ. Trong phút chốc, vòng vây của cảnh sát và mật thám bủa ra khắp tô giới để lùng bắt bằng được thủ phạm. Sau khi hành động xong, Phạm Hồng Thái nhanh chóng thoát ra ngoài và chạy được một quãng đến cửa đông của tô giới thì bị nghẽn lối không có đường thoát. Trong thế cùng,
Quyết không để rơi vào tay giặc, anh đã nhảy xuống dòng sông Châu Giang và do kiệt sức, anh bị nước cuốn trôi. Phạm Hồng Thái anh dũng hy sinh. Sự hy sinh của anh đã gây đau đớn cho nhiều đồng chí và đồng bào trong nước cũng như nhiều người dân địa phương. Báo chí trong nước và nhiều tờ báo của nước ngoài ở Trung Quốc lúc bấy giờ đã ngay lập tức đăng tin về hành động quả cảm của một thanh niên cách mạng Việt Nam và liên tục có nhiều bài bình luận về tiếng bom kinh thiên động địa này. Không phải ngẫu nhiên mà di cốt của Phạm Hồng Thái sau đó đã được chính phủ cách mạng Tôn Trung Sơn cho đưa về yên nghỉ bên cạnh 72 liệt sĩ cách mạng Trung Quốc khác tại nghĩa trang ở một ngọn núi trước Hoàng Hoa Cương, Quảng Châu. Một nghĩa cử cao đẹp nhưng cũng là một việc làm chưa có tiền lệ. Cảm kích trước tấm gương hy sinh lẫm liệt của Phạm Hồng Thái, Cao Cùng Bạch, một ký giả nổi tiếng của Trung Quốc lúc bấy giờ đã viết: Phạm Hồng Thái là một chí sĩ Việt Nam đã hy sinh vì nước. Tôi nghĩ rằng chí khí kiên cường và sự hy sinh anh dũng của Phạm, dẫu không dùng văn tự mà ghi lại, thì cái chết của liệt sĩ cũng đủ để lưu truyền ở đời rồi. Còn ông Đàm Diên Khải, Bộ trưởng Bộ Giáo dục trong chính phủ Tôn Trung Sơn thì có 4 câu thơ vịnh Phạm Hồng Thái như sau: Việt sử ngàn năm còn nước tiếng, hoa cương muôn thuở vẫn thơm tươi, noi gương hỏi có ai trăng tá, mấy triệu đồng tâm nhắn một lời. Nhiều nơi trong nước và kiều bào ở Thái Lan hay tin Phạm Hồng Thái hy sinh đã tổ chức lễ truy điệu bày tỏ lòng cảm kích và tiếc thương khôn nguôi. Trong văn tế liệt sĩ Phạm Hồng Thái, cụ Phan Bội Châu đã viết những dòng mà có lẽ ai đọc xong cũng rơi lệ. Cờ Cộng Hòa rực rỡ, chuông tự do vang ngân, anh dẫu chết mà vẫn còn mãi mãi, dưới suối vàng mắt vẫn quắc nhìn, trên trời xanh hồn vẫn sáng ngời, vằng vặc suốt hai miền Nam Bắc. Hỡi ôi, phía Bắc non hồng mây bay lấp lớp, phía Nam sông Lam biển cả mênh mông, cảm thương bậc thánh liệt đã qua đời, trông thấy gió bay mà rơi lệ. Chúng tôi nhỏ giọt nước mắt hồng làm rượu, rót dòng máu nóng làm canh, mong hồn thiêng về hưởng, soi tỏ lòng thành. Nhà thơ Tố Hữu cũng đã dành chọn một bài thơ tứ tuyệt, cô đọng với tấm lòng rất trân trọng và với tình cảm hết sức xúc động để ca ngợi cuộc đời vô cùng đẹp đẽ của đồng chí Phạm Hồng Thái, người anh hùng đã hy sinh vì sự nghiệp cách mạng của dân tộc Việt Nam. Sống chết được như anh, thù giặc thương nước mình, sống làm quả bom nổ, chết như dòng nước xanh. Cái kiến trúc ở trong cái khu tưởng niệm này thì sẽ có sự trộn lẫn, pha trộn giữa kiến trúc của Trung Quốc và của phương Tây. Ui, ở đây có một đoàn người chuẩn bị vào viếng nghĩa trang này. Người ta đang xếp hàng rất là, gọi là rất là nghiêm trang luôn, và một lát nữa thì họ sẽ vào đây để mà viếng nghĩa trang. Bây giờ người ta đang xếp hàng ở dưới, có lẽ đây là những người thuộc những cơ quan nhà nước của Trung Quốc. Các bạn trẻ thôi, có lẽ là một cái trường chính trị hoặc là một cái trường gì đấy của bên thành phố này, hoặc là của, tóm lại là của Trung Quốc, và người ta đến đây để người ta viếng thăm. Rất là nghiêm trang luôn. Ở trên này đây, có 72 khối đá thạch anh màu xanh xanh kia kìa. Đó, ở dưới tượng nữ thần tự do thì người ta sẽ xếp chồng những cái khối đá đó lên, và những cái khối đá này thì Linh đọc ở trên mạng là 72 khối đá thạch anh, và trên đó thì có lẽ là ghi thông tin của những người chiến sĩ Trung Quốc ấy, đã hy sinh vì cái sự nghiệp giải phóng dân tộc của đất nước họ. Đó. Đây, có thể là mình sẽ đọc ở đây được này. Đây này, có tiếng Việt luôn này. Đài tưởng niệm. Đây, Linh zoom lên và Linh đọc nhé. Nó hơi xa mà trong này cỏ với cả là người ta cấm ấy. Xây dựng xong vào năm 1921, năm Trung Hoa Dân Quốc thứ 10. Thân tường của đài tưởng niệm được khắc chữ viết tay Hạo khí trường tồn của Tôn Trung Sơn. Mặt trước là viết tay của Trương Bích Lân, đế tạo dân quốc thất thập nhị liệt sĩ kỷ công phường. Phía trên mặt trước sau xếp chồng lên nhau 72 tảng đá xanh nhỏ theo hình núi, tượng trưng cho 72 liệt sĩ. Mặt đá khắc tên các chi bộ và cá nhân của quốc dân đảng ở khắp hải ngoại vào thời điểm đó, như một hiến thạch để ghi nhớ những đóng góp của họ trong việc xây dựng công viên Nghĩa Trang. Trên cùng là tượng nữ thần tự do. 72 cái phiến đá đó thì là tượng trưng cho 72 chi nhánh
của Quốc dân Đảng nó vào cái thời điểm đó, cũng như là 72 vị liệt sĩ Trung Quốc đã hy sinh vì cái sự nghiệp giải phóng của họ. Đấy. Đây thì toàn là những cái gương mặt rất là trẻ tuổi thôi. Có lẽ là các bạn này các bạn học những cái trường mà liên quan đến chính trị, đến gọi là đến đoàn chính trị đảng phái của Trung Quốc. Rất là trẻ thôi. Cũng có thể là những người sinh viên thôi. Đó, mọi người xếp hàng nghiêm trang lắm. Nếu như mà quý vị khán giả có cơ hội đến với Quảng Châu thì hãy ghé đến đây. Địa chỉ là số 79 đường Trung Liệt, thành phố Quảng Châu của Quảng Đông, Trung Quốc. Thưa quý vị, vừa rồi thì Linh đã đưa mọi người đến với khu vực an táng mộ cụ Phạm Hồng Thái. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa mọi người đến gần với dòng sông Châu Giang, nơi cụ Phạm Hồng Thái đã hy sinh, cũng như là đến gần với Tô Giới Phát Diện, nơi mà có khách sạn Victoria, một cái địa điểm mà cụ Phạm Hồng Thái đã đánh bom toàn quyền Đông Dương. Và sau đó Linh sẽ đến trụ sở Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Đây cũng là một cái địa điểm lịch sử gắn liền với quá trình hoạt động cách mạng của Bác Hồ trong những năm từ 1924 đến 1927 tại Quảng Châu, Trung Quốc. Mời quý vị khán giả tiếp tục di chuyển. Vâng, thưa quý vị, sau khi di chuyển từ công viên Nghĩa Trang Hoàng Hoa Cương, nơi an táng mộ cụ Phạm Hồng Thái, thì bây giờ Linh đang ở trên một cây cầu bắc ngang qua sông Châu Giang, một dòng sông rất là đẹp, nhưng cũng là nơi gắn liền với sự hy sinh của cụ Phạm Hồng Thái. Bây giờ Linh sẽ cho mọi người xem một chút hình ảnh về con sông này. Đây là con sông Châu Giang, một con sông nằm giữa thành phố Quảng Châu của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Dòng sông này rất là đẹp luôn, và con sông này cũng là con sông có chiều dài thứ 3 tại Trung Quốc sau sông Hoàng Hà và sông Trường Giang. Ở đây thì mỗi ngày đều có những cái người trẻ, kể cả những người thích nhiếp ảnh, chụp ảnh đến trên cây cầu này và chụp những cái bức hình rất là đẹp ở xung quanh đây. Mùa này cũng là mùa của những cái bông hoa gạo đây này, đó, cho nên là đang tập trung khá nhiều những bạn trẻ của Trung Quốc họ đến đây chụp hình đó. Và chỗ này không chỉ là chỗ này đâu, kể cả ở bên kia cũng vậy, cũng có một cái con đường để chúng ta có thể bước dọc theo dòng sông, bước dọc theo cây cầu này và nhìn ngắm về quang cảnh của hai bên, nhìn ngắm những cái công trình của thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Nơi Linh đang quay đây thì đang bị ngược sáng, vậy nên là khá là chói mắt. Tuy nhiên nếu mà mình sang bên kia, mình sẽ thấy những hình ảnh nó rất là rõ ràng và nhìn thấy rất là nhiều những tòa nhà chọc trời của thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông này. Và ngay bên cạnh dòng sông Châu Giang bên kia thì cái khu này gọi là khu Tô Giới Xa Diện. Nó nằm trên một cái đảo nhỏ ở trên dòng sông Châu Giang, và cả dọc một cái con đường này là những tòa nhà mang kiến trúc phong cách của châu Âu. Ở đó thì sẽ có khách sạn Victoria, nơi cụ Phạm Hồng Thái đặt bom ám sát toàn quyền Đông Dương Martin Malin. Tuy nhiệm vụ đó không thành công nhưng đã góp phần vào phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc đang rất là sôi sục thời bấy giờ. Sau đó thì nhiệm vụ không thành công và bị truy đuổi rất là gắt cao, nên cụ Phạm Hồng Thái đã gieo mình hy sinh ở trên dòng sông Châu Giang để tránh làm liên lụy ảnh hưởng đến người khác. Bây giờ thì Linh sẽ đi dọc theo cái con đường của Tô Giới Xa Diện này để cho quý vị khán giả xem hình ảnh của những kiến trúc, của những phong cảnh tại đây. Bởi vì đến thời điểm này thì ở đây là một trong những cái địa điểm du lịch của thành phố Quảng Châu, được rất là nhiều những người trẻ hoặc những vị khách du lịch đến để chụp hình. Chúng ta sẽ bắt đầu từ cái góc phố này và đi dọc theo con đường ở bên này để cho quý vị khán giả xem. Cái con đường này thì nó cũng khá là dài. Linh sẽ cố gắng bước đi xa nhất có thể. Hôm nay thì mình đã di chuyển một vài những cái địa điểm rồi, nó cũng khá là mệt. Ở bên trong này thì có lẽ là một cái khu công viên, hoặc là sẽ có những cái công trình liên quan đến lãnh sự quán của những cái nước khác nhau. Thì hầu hết hiện tại đều đang được đặt tại chính cái con đường này. Thưa quý vị, dọc con đường này thì toàn là những cái ngôi nhà kiểu như vậy thôi. Những ngôi nhà trông rất là cổ kính và phong cách hơi hướng của châu Âu. Hai bên
Bên này thì lại còn có những cái hàng cây xanh rất là đẹp nữa. Đó. Đường này là đường một chiều. Đường này là đường một chiều và thật là đáng tiếc là khi Linh không lấy xe đạp vào đây. Vậy nên là mình cứ phải đi bộ như vậy. Con đường thì nó rất là dài. Linh đang bước gần hơn đến với khách sạn Victory, nơi mà cụ Phạm Hồng Thái đặt bom ám sát toàn quyền Đông Dương. Thì Linh cũng chưa rõ là nó là cái tòa nhà nào trong những cái tòa nhà ở đây. Mình chỉ xem ở trên bản đồ thôi thì thấy là cũng gần gần rồi. Ở đây con đường này thì bây giờ thành một cái điểm để rất là nhiều những bạn trẻ đến check in, chụp hình. Trông nó rất là hiện đại mà. Đây rồi, Linh thấy một cái tấm biển chỉ vào đây, có chữ Victory Hotel Parking Lot này. Hay đây chính là tòa nhà khách sạn đó nhỉ? Có thể là như vậy mọi người ạ. Đến đây thì lại ở chỗ này là chuẩn bị đón các con học sinh mầm non. Bên này chính là khách sạn Victory đây. Có thể là như vậy. Đúng rồi mọi người ạ. Đó, không ngờ là bên trong nó còn rộng như vậy luôn đấy. Lúc nãy mình đi ở vòng bên ngoài và mình cứ nghĩ là trong này nó là một cái kiểu như là vui chơi, công viên gì đó. Trong này người ta trang trí đẹp quá này. Ui, đông vui luôn mọi người ạ. Đó, toàn là những cái tòa nhà kiểu như này thôi. Đẹp lắm. Đấy, khu tô giới của Pháp tại Quảng Châu. Vâng, thưa quý vị, sau một cái khoảng thời gian di chuyển thì hiện tại Linh đang có mặt trên con đường Văn Minh thuộc quận Việt Tú, thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Và hướng tay Linh chỉ kia đó là tòa nhà di tích trụ sở Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, nơi gắn liền với hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong những năm tháng từ tháng 11 năm 1924 đến tháng 5 năm 1927. Và bây giờ thì Linh sẽ đi vào trong đó để có thể là quay thêm những hình ảnh, chia sẻ thêm cho quý vị khán giả cùng xem. Vâng, thưa các bạn, hình ảnh trước mắt các bạn đây thì đó chính là số nhà 248 và 250 ở đường Văn Minh, quận Việt Tú, thành phố Quảng Châu của Quảng Đông. Ngôi nhà này thì là có kết cấu gạch và gỗ 3 tầng. Đây chính là di tích của trụ sở Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên và cũng chính là tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam, nơi Bác Hồ đã hoạt động cách mạng tại thời gian ở Quảng Châu. Cũng chính tại nơi này, Chủ tịch Hồ Chí Minh khi đó lấy tên là Nguyễn Ái Quốc đã thành lập tờ báo Thanh niên. Đây chính là tờ báo đầu tiên của Việt Nam để truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin, tổ chức các lớp bồi dưỡng chính trị cho thanh niên Việt Nam và góp phần quan trọng vào việc ra đời và bồi dưỡng cán bộ cách mạng cho Đảng Cộng sản Việt Nam. Bây giờ thì Linh sẽ sang bên kia đường và đi vào trong đó. Đây là một con đường lớn đấy, một con đường lớn. Và đây, cho quý vị khán giả xem này. Đó, nó ở bên ngoài thì còn thấy cả ghi những cái dòng chữ tiếng Việt đây này. Đây là Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội, Việt Nam Thanh niên Chính trị huấn luyện lớp. Nó địa chỉ di tích lịch sử này. Đây, nhưng mà không biết là có được quay phim không, để Linh thử vào nhé. Đây chính là số nhà 250, đó, số nhà 250. Và số nhà kia là 248 này, 248, đó, 248. Bây giờ thì mình sẽ đi vào trong. Nào, của cái gì mà lưu sư phiến mà? 不可以录视频，拍照可以啊。拍照可以。OK，谢谢。我是越南人。OK。Đây là đồng chí Hồ Chí Minh ở Quảng Châu này. Từ năm 1925 đến năm 1930, trên đất nước ta lần lượt xuất hiện các tổ chức cách mạng hoạt động song song với nhau. Đó là Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, Tân Việt Cách mạng Đảng, Việt Nam Quốc dân Đảng. Trong quá trình đó đã diễn ra sự thử thách nghiêm khắc, sự lựa chọn lịch sử về sứ mệnh của các tổ chức chính trị đối với dân tộc trong thời đại mới. Ngày 11 tháng 11 năm 1924, đồng chí Nguyễn Ái Quốc đã tới Quảng Châu, Trung Quốc. Quảng Châu là nơi tâm xã ra đời, là thủ phủ của Quảng Đông, một tỉnh duyên hải của Trung Quốc, đầu mối giao thông thủy bộ thuận tiện, có nền thương mại phát triển. Từ năm 1923, Quảng Châu trở thành thủ đô của chính phủ Tôn Trung Sơn, nơi nhiều nhà cách mạng Việt Nam và thế giới thường lui tới hoạt động.
Sau khi đến Quảng Châu, đồng chí Nguyễn Ái Quốc mở lớp huấn luyện, đào tạo cán bộ. Phần lớn học viên là thanh niên, học sinh, trí thức Việt Nam yêu nước. Họ học làm cách mạng, học cách hoạt động bí mật. Phần lớn số học viên đó sau khi học xong, họ lại bí mật về nước, truyền bá lý luận giải phóng dân tộc và tổ chức nhân dân. Số còn lại người gửi sang học tại trường Đại học Phương Đông ở Moscow, Liên Xô hoặc trường quân sự Hoàng Phố, Trung Quốc. Tháng 12 năm 1925, đồng chí Nguyễn Ái Quốc đã lựa chọn giác ngộ một số thanh niên tích cực trong tổ chức Tâm Tâm xã, lập ra Cộng sản đoàn, trong đó có Lê Hồng Sơn, Hồ Tùng Mậu, Lê Hồng Phong, Lưu Quốc Long, Trương Văn Lĩnh, Lê Quang Đạt, Lâm Đức Thụ. Lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc thành lập một tổ chức cách mạng có tính chất quần chúng rộng rãi hơn là Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Tháng 6 1925, Nguyễn Ái Quốc sáng lập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên là đội tiền phong cách mạng của dân chúng Việt Nam nhằm tranh đấu để đánh đổ đế quốc chủ nghĩa Pháp và tụi chó săn của chúng nó mà tự cứu lấy mình. Cơ quan lãnh đạo cao nhất của hội là Tổng bộ, trong đó có Nguyễn Ái Quốc, Hồ Tùng Mậu, Lê Hồng Sơn. Trụ sở của Tổng bộ đặt tại Quảng Châu. Ngày 21 tháng 6 năm 1925, Tuần báo Thanh niên, cơ quan trung ương của Tổng bộ Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên do Nguyễn Ái Quốc sáng lập ra số đầu tiên. Đây là tờ báo cách mạng đầu tiên bằng chữ quốc ngữ, cơ quan tuyên truyền của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên để giáo dục, tập hợp và thống nhất tư tưởng, hành động của các chiến sĩ cách mạng và trang bị những kiến thức chính trị cho đội ngũ cán bộ vận động quần chúng. Từ giữa năm 1925 đến trước tháng 4 1927, hội đã tổ chức được nhiều lớp huấn luyện tại số nhà 13 và 13A đường Văn Minh, Quảng Châu, đào tạo được khoảng 75 hội viên. Các bài giảng của đồng chí Nguyễn Ái Quốc được Bộ Tuyên truyền của Hội Liên hiệp các dân tộc bị áp bức tập hợp, xuất bản thành cuốn sách Đường Cách mệnh năm 1927. Báo Thanh niên và tác phẩm Đường Cách mệnh đã trang bị lý luận cách mạng giải phóng dân tộc cho cán bộ của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên để tuyên truyền đến giai cấp công nhân và các tầng lớp nhân dân Việt Nam. Vâng, thưa quý vị, Linh vừa bước ra khỏi tòa nhà di tích trụ sở Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, nơi gắn liền với hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh từ những năm 1924 đến năm 1927. Thật là đáng tiếc khi mà ở trong đó thì họ không cho mình quay video vì sợ ảnh hưởng đến những cái vị khách du lịch tham quan khác. Và địa điểm này cũng như là cái địa điểm của mộ cụ Phạm Hồng Thái là hai địa điểm theo Linh nghĩ rằng là nếu chúng ta đặt chân đến Quảng Châu thì chúng ta nên đến, bởi vì là không chỉ là người Việt Nam chúng ta đâu mà khi mà Linh đến đó thì Linh còn thấy cả những người Trung Quốc họ cũng đến đó tham quan, tìm hiểu lịch sử hàng ngày đó. Vậy thì không lý do nào mà những người Việt Nam như chúng ta khi mà đặt chân đến đây thì bỏ lỡ hai cái địa điểm quan trọng này, đúng không ạ? Bây giờ thì có lẽ là Linh xin phép tạm dừng video này tại đây. Hy vọng rằng là với những gì mà Linh vừa chia sẻ, vừa quay ở trong video này thì đã giúp cho thêm nhiều người biết được những cái sự kiện, những cái địa điểm quan trọng gắn liền với hoạt động cách mạng của Việt Nam trong những cái giai đoạn trước. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.